đời sống của người dân đi lên và người ta cũng đã có gọi là gọi có miếng ăn miếng đẻ, thì cái việc mà tham gia cái vụ đấy người ta cũng rất hợp tác thôi, không có cái gọi là bàn lùi hay trốn đúng gì cả. Nhận thức đã thay đổi. Nhận thức của người dân đã thay đổi. Thế vừa rồi thì bộ cũng có một cái hướng dẫn trên cơ sở là cũng những cái cách thức đã làm trước đây nó cũng thành một cái nếp rồi. Đấy, ví dụ bây giờ là trồng rừng như ở công ty là trồng chủ yếu là mật độ nó khoảng 1.300 đến 1.600, có lô thì trồng 1.600, có lô thì trồng 1.333. Cứ ý 1.333 thì là 3 m trên 2,5 m, thế còn nếu mà 1.600 thì 2,5 m nhân 2,5 m thì là khoảng cách cây cây với hàng đấy. Thế thì cái đấy thì cũng có cái trước đây thì cũng đã làm mà nhiều năm nay rồi, cũng áp dụng cái mật độ đấy. Thế tuy nhiên đấy là đối với ở Bắc Giang đến thế, thì còn một số nơi mà ta kinh doanh vào cái gỗ mà làm cái gọi bột giấy thì họ trồng dày, họ trồng 2.000, 2.200, 2.500, thậm chí hơn. Cái chăm sóc của cái rừng gỗ lớn thì ban đầu những cái năm khi chúng ta mới trồng ấy, thì cũng là khi trồng là chúng ta cũng thực hiện cái việc làm đất như cái rừng bình thường. Thế tuy nhiên là người ta yêu cầu cao hơn về cái quá trình mà xử lý cái đất. Đấy là khuyến khích liên quan đến cái việc mà làm đất, có thể là làm đất toàn diện hoặc là cày ngầm. Thế còn cái rừng mà gỗ nhỏ bình thường thì hầu như người ta chỉ có xử lý thực bì, trong người ta có hố thôi. Rừng đấy, cái cây keo, gỗ lớn cây keo thì áp dụng là cái cây phân LPK 513 là đạm lân kali đấy là Thế chủ nó yếu. cái phân về này có nó có chuyên dùng nó gỗ lớn không? Hay Thực là nó ra mà dùng nói là bây giờ các cái nhà sản xuất phân cũng đang định hướng là khuyến khích thôi, còn nếu xuân chuyển gọi sản xuất chuyên biệt để cho sản xuất trồng cây lâm nghiệp này là chưa có. thì trừ chi phí gọi là công quản lý, rồi mình trừ trừ cái chi phí là cây giống, rồi chăm sóc, rồi công chăm sóc, rồi khóa công giả giả cái khoán của công ty ấy, rồi thì mình được khoảng 8 chục chục một hectare một một ha trồng keo ở em mình trồng à? em trồng keo Trồng keo vâng.